Hello, xin chào các bạn. Mình tên là Nguyễn Dũng. Hi, my name Nguyễn Dũng. I'm come from Vietnam and I want to speak in English. I want to speak English. Speak English. Yeah. English. Yeah. Sau đây thì mình muốn chia sẻ một chút kinh nghiệm về phát âm tiếng Anh. Phát âm tiếng Anh. Mình thấy là đa số thì chúng ta phát âm sai. Những người mình gặp, những bạn mình đang gặp, những bạn xung quanh mình, những bạn sinh viên xung quanh mình thì đa số phát âm sai. Và mình cũng đã tìm hiểu một số các cái giọng để làm sao mà giống người Mỹ hay là nói tiếng Anh chuẩn thôi. Và mình thì theo giọng Mỹ hơn, bởi vì mình thấy trên mạng nhiều giọng Mỹ hơn và đa số thích giọng Mỹ hơn. Đầu tiên thì chúng ta nói sai cái gì? Làm sao để nói cho giống Tây bây giờ? Thì vấn đề chính là chúng ta chưa phát âm R, hay gọi là âm R trong miền Nam ấy. Đấy, âm đấy. Chúng ta phải phát âm đúng cái âm đấy trước đã. Còn các âm còn lại thì nó dựa trên âm đấy khá nhiều. Ví dụ như we are family, we are family. Đấy, hoặc là một số từ như là bird, word, hay là ball. Đấy, ví dụ như có các cái từ của âm R hay là từ bar, quán bar ấy, bar, hay là car. Đấy, chúng ta phải tạo âm được cái âm R đó chuẩn đã thì mới phát âm được âm khác. Hay như là trong từ where. Bạn nghe thấy chưa? Cái giọng cổ nó cảm giác nó bị nghẹn lại, đúng không nào? Đúng rồi, chính xác là bởi vì rõ ràng người Mỹ người thích nói khá là bị cổ họng lại, đó chính là âm R. Đấy, vậy làm sao để phát âm được âm này cho chuẩn đây? Thì mình có một hôm mình luyện thì tự nhiên mình làm như này. Đấy, và đó, lúc đấy mình đang học phát âm cái âm work, word, hay là world, on the world. Đấy, hay là trong từ girl, goal, the wall. Đấy, như cái chấm âm bạn nghe lạ không? Hay là bình thường hay đọc là no, not mà vậy làm sao để âm này là đấy, làm như lúc nát. Như mình đã nói đó là mình đi, cảm giác mình ngậm mồm lại, răng ngậm lại, như kiểu đây mình kéo dài ạ, sau đó đầu mở miệng từ từ nhé, mở từ từ he cái răng nó hai cái răng nó hơi mở ra thế nhá, tay nhỉ, dừng lại. Đấy, khi em bắt được đúng cái âm đấy, nghe đúng rồi thì bắt đầu dừng lại, và đưa đó bắt đầu yes, thử làm đi, hiệu quả mà. Mình đã thử làm trên hai người, và đã làm được âm đó bình thường. Cái âm đó giúp cho mình đầu tiên là phát âm chuẩn cái âm
nhiều trong từ bird, bird con chim, ok. Hay là girl, girl, cái từ âm này hơi khó mà phải có em cái letter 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 gì tên letter L L chữ L ấy. L ok, L yeah. Thì cái âm mà như kiểu sao cái trong âm như kiểu letter letter đấy, chúng ta cũng dùng cái âm error, error dùng rất nhiều. Vậy phải luyện cái âm đấy, thực ra luyện không khó. Sau đó thì khi mà đúng cái âm đấy rồi, nó chữ âm rồi xong ở đây là âm âm cũng dùng được error, từ ball ball ball. Khi bạn luyện rồi thì bạn hãy dùng cái tai mình nghe ball ball. Hay trong từ âm r, ví dụ we are family, we are, hay là or hay là for yeah. Đó, bên cạnh đó thì một cái lỗi nữa, âm a của ta đọc sai, âm r trong từ, lấy trong từ r nhé, thì khi ta có âm ai trong cái letter letter I chữ i đấy, thì là từ time time mình hay đọc là time no time not time. Đúng cái âm a đã, âm a này nó khác với âm o chu môi và đọc or airport khác nhé. Âm a là r. Nghĩa đầu tiên bạn phải phát đúng cái âm r đã, tiếp tục bạn phát âm sau đó bạn phát âm o là chu môi ra sau rồi đến âm r. Âm a không phải là mở mồm to không, mở cũng được nhưng mà nó không ổn, bởi vì khi nó luyện âm thôi, pronunciation. Còn khi mà bạn nói trong câu ấy thì người ta thấy người Mỹ không, Mỹ người ta nói kiểu trừ mấy cái ông bà dạy tiếng Anh ra, dạy phát âm ra pronunciation ra thì còn lại người ta nói rất bình thường, mình cứ nói we are family, no, rất chán. Vì thế chúng ta phải luyện cách nói bình thường thôi, không phải cứ há mồm to, trừ âm back đấy nhá, back hay là pat thì nó rất bình thường. Mình hay nói lúc mình luyện âm thì bắt đầu mình back mình nói là để mình nghe được cái âm thanh đó thôi, nhưng mà lúc mình nói vẫn âm thanh đó nhưng mà trong mồm mình nó dẻo hơn, nó dễ hơn. Thì quy luật của mình là đầu tiên là phát âm đúng cái âm error r. Cái này bạn có thể xem trên YouTube. Như bạn search cái key là master spoken English, master spoken English. Bạn biết, bạn cứ có cái master là master, spoke cho âm chân từ nói, spoken English đấy. Thường cái này rất nổi tiếng, ai cũng biết. Và thứ hai là cái bộ training America cái gì đó, America training gì đấy, có rất nhiều này âm error. Bạn phát đúng cái âm error đầu tiên là r. Thực ra cái này mình thấy nó không ổn lắm, bạn cứ phát âm kiểu mình ấy. Đấy là âm ta là âm vẫn giữ nguyên cái hơi như thế, âm mũi mà sau đó hơi mở nó to một tí thôi, nó khác với khác nhá. Âm càng khác lấy cái hơi âm kia đó
bắt đầu ạ. Đấy. Thực ra thì cũng nên các bạn đầu tiên các bạn phải nên nghe nhiều thì nghe thực ra không phải quá nhiều, không phải ngày nào chỉ cần nghe một tháng thôi. Nghe đi cứ nghe lấy cái bài tiếng Anh, cái bài đọc chậm ấy, thật chậm thì nghe đi, không sao cả, đừng lo, nghe một tháng thôi chắc chắn bạn sẽ khác. Cứ nghe đi nghe lại một cái gì đấy, nghe một bài cũng được, một bài trong một tuần này, xong rồi nghe một bài khác này, cứ nghe thôi, nghe đến một lúc nào đó, đến khoảng tầm một tháng rồi, nửa tháng rồi, có những bạn thì nhanh lắm, nửa tháng bạn có thể quanh cái tai rồi bắt đầu nghe âm nó rồi. Bạn học bên này nó học phát âm trên các cái trang YouTube, như cái bộ mình hay học là bộ Master Spoken English. Học bộ đấy thì nó rất phổ, không vấn đề gì cả. Tất nhiên là mình không thể nói đúng 100% theo đường giọng Mỹ được, nhưng mà nhất là mình đã chuẩn, người ta hiểu, người ta cảm thấy xuôi tai và mình nghe thấy thích. Đấy, còn muốn chuẩn hơn nữa thì bạn phải đi sâu vào chi tiết nữa, mình cũng đang đi sâu vào chi tiết thôi, mình cũng không phải giỏi lắm, nhưng mình cũng rất muốn là chia sẻ với những bạn đang học, bởi vì thực ra mình đi tìm hiểu ấy, thì mình thấy các hướng dẫn viên du lịch nói rất nói chán lắm, nói không có ngữ điệu gì, không có uốn éo gì cả, nói kiểu gì mình nghĩ là kiểu we are family master spoken English có khi chả nói English, master spoken English. No, nghe rất chán, thật sự rất chán. Bạn không tin bạn cứ lên phố cổ nghe đi lượn lờ quanh Bồ Gươm, rồi đi qua con phố gặp tới những cái đoàn dẫn khách này, mình cứ đi theo nói nhỉ, rất chán. Thực ra thì đa số mình cảm rất chán, không biết những người khác như nào, nhưng mà mình gặp đến khoảng tầm 5-6 người đi qua toàn thấy nói, còn tất nhiên là vốn tự học nhiều hơn mình, không nói gì, nhưng mà thực ra mình học tiếng Anh thì mình cũng phải khá, mình cảm giác là chuyên nghiệp hơn, cảm giác là chuyên nghiệp, và mình từ cái muốn từ tăng thôi, mình cứ học đi, mình cảm như là mình phải thích cái giọng của mình đã, mình phải thích được mình nói giống, mình nói tốt, mình luyện âm tốt thì mình nghe rất tốt, chắc chắn như thế. Mình nghe đến một tháng rồi mình cảm thấy là rất tốt rồi, mình nghe những cái từ rất mình không có thì mình không hiểu nghĩa được, nhưng mà mình đã nghe được cái âm đấy rồi, biết âm này âm gì rồi, sau đó thì ở đâu thực ra các âm nó ghép với nhau mà, sau đó thì ở đâu mình học từ từ lên cao rồi cuốn, rồi nối âm thì nó từ từ thôi, không phải khó lắm, nhưng mà mình nghe quen cái tai, mình nghe đúng cái âm này, bắt đúng cái âm đấy là ok, chắc chắn. Sau khi nghe rồi bắt đầu mình luyện âm, rồi mình luyện như kiểu âm đấy, mà cái tip của mình tip mà mình hướng dẫn về cái âm error, đặt đúng âm này thôi bạn ấy khác rồi. Letter, water, hay là rất nhiều âm có error sau, letter, water, hay là later. Đấy, đúng mà mình nghe cảm giác nó thoải mái hơn và cảm giác thích hơn rất nhiều, đúng không? Cái cạnh đó sau khi luyện rồi nhé, mình nói lại là luyện rồi đấy, mình rồi đến âm rồi or chu môi thôi, or hay là r, đơn giản mà, đúng không? Sau khi nói cho bắt đúng cái âm a nhé, cái âm a rất hay nhiều người sai, hay đọc là time no, time nine khác âm oi nhá, âm oi là khác với oi mình hay đọc là I no, oi và time yeah. Bắt đầu nói ra bằng âm mũi nhỉ, và là âm mũi nhá, thử nhá, mình không chuẩn lắm nhưng mà thôi, cũng thích thể hiện một tí. Đây là một cái bài trên there are no stupid questions, only stupid answer. My answer, there are no stupid questions. We say this to encourage questions. Students are
learners. They do not understand the world, the world, and need a teacher to explain it to them. Thus, everything in life is new to a child. A child. A parent must teach with love and patience. For student, knowledge is unknown, new and hard. So the teacher has a responsibility. Trời, từ không biết phát âm. To teach anything and everything. Students might wonder only stupid answer. If the teacher fail to explain to the student properly, that is stupid answer. If the teacher avoids the questions, the questions, that is stupidly. If a teacher does not know, they must host trời không ấy nữa. Đấy, thực ra thì phát âm như thế thôi, nhưng thực ra thì cái vốn từ mình nó còn rất ít, nên mình cần phải trau dồi vốn từ. Mình hy vọng là sẽ giúp được các bạn. Cảm ơn các bạn đã xem video. Yeah, thank you very much. Mọi ý kiến đóng góp xin hãy comment bên dưới để mình có thể sửa. Ngay là chính bản thân mình học tiếng Anh mà, học ngoại ngữ mà, ai cũng phải bắt chước và học hỏi liên tục. Kể cả những người học lâu năm cũng đều phải học hỏi, cũng chả có ai là không học hỏi cả. Thế nhá, bye bye, see you.